Dưới ánh nắng trắng gay gắt của buổi sáng tại Tsavo East National Park, một con voi đực lớn xuất hiện lẻ loi giữa thảo nguyên rộng lớn. Dáng đi của nó nặng nề và chậm chạp bất thường, cho thấy sự mệt mỏi rõ ràng so với những cá thể khỏe mạnh khác trong khu vực. Mỗi bước chân đặt xuống đều kèm theo sự dè dặt, như thể cơ thể đồ sộ ấy đang phải chịu nhiều áp lực tích tụ. Các kiểm lâm nhanh chóng nhận ra con voi liên tục tránh dồn trọng lượng lên chân sau bên phải. Ở phần đùi chân sau, một vùng sưng lớn hiện rõ trên làn da dày sần sùi dưới ánh nắng buổi sáng. Khu vực này cho thấy dấu hiệu bất ổn đã tồn tại âm thầm trong nhiều ngày liên tiếp. Con voi không tỏ ra hung dữ, trái lại ánh mắt nó trĩu nặng như đang chịu đựng trong im lặng. Nó tách hẳn khỏi đàn, đứng một mình dưới những tán cây thấp ở rìa thảo nguyên. Các kiểm lâm Tsavo East hiểu rằng sự cô lập này thường báo hiệu một tình trạng cần được theo dõi khẩn cấp. Một ca hỗ trợ y tế ngoài tự nhiên bắt đầu hình thành từ khoảnh khắc lặng lẽ ấy. Đội thú y bảo tồn tiếp cận từ khoảng cách an toàn để quan sát rõ vùng sưng bất thường ở đùi chân sau con voi. Kích thước đáng chú ý của khu vực này cho thấy tình trạng đã phát triển trong thời gian dài mà chưa được xử lý. Nếu chậm trễ thêm, nguy cơ ảnh hưởng sâu hơn đến khả năng vận động là hoàn toàn có thể xảy ra. Các kiểm lâm trao đổi nhanh dựa trên kinh nghiệm từng xử lý nhiều ca voi cần hỗ trợ tại Tsavo East National Park. Việc tiếp cận khi con voi còn tỉnh táo được xác định là tiềm ẩn nhiều rủi ro. Phương án gây mê được thống nhất nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho cả voi và con người. Hướng gió, địa hình và khoảng cách đều được tính toán cẩn thận trước khi hành động. Con voi vẫn đứng yên, dường như cảm nhận được sự hiện diện của những người đang cố giúp nó. Ánh nắng chiếu thẳng làm nổi rõ vùng da căng ở khu vực cần được can thiệp y tế. Khoảnh khắc then chốt của ca hỗ trợ đang đến rất gần. Con voi nhanh chóng được gây mê theo đúng kế hoạch đã tính toán trước đó. Con voi khựng lại, nhịp thở chậm dần khi thuốc bắt đầu phát huy tác dụng. Nó cố bước thêm vài bước nặng nề, đôi chân run nhẹ vì trạng thái mệt mỏi kéo dài. Cuối cùng, gã khổng lồ quỳ xuống rồi từ từ nằm nghiêng trên nền cỏ khô. Thảo nguyên Tsavo East dường như lặng đi trong khoảnh khắc thân hình đồ sộ ấy nghỉ ngơi bất động. Đội thú y nhanh chóng tiếp cận để kiểm tra nhịp thở và phản xạ cơ thể. Vùng sưng ở đùi chân sau hiện ra rõ ràng khi con voi nằm nghiêng. Mọi thao tác đều diễn ra trong im lặng và tập trung tuyệt đối. Không ai vội vàng, bởi mỗi hành động đều có thể ảnh hưởng đến quá trình hồi phục của con vật. Bụi đất lắng xuống quanh cơ thể voi nằm giữa thảo nguyên rộng lớn. Con voi hoàn toàn chìm trong trạng thái gây mê an toàn. Ca điều trị ngoài tự nhiên chính thức bắt đầu. Đây là khoảnh khắc mong manh giữa rủi ro và hy vọng. Tsavo East một lần nữa trở thành nơi thử thách lòng kiên định của con người. Mọi ánh nhìn đều dồn về khu vực cần được chăm sóc đặc biệt ấy. Các bác sĩ thú y bắt đầu xử lý vùng cần điều trị ở đùi chân sau con voi một cách cực kỳ cẩn trọng. Phần dịch tích tụ lâu ngày được làm sạch từng bước theo quy trình y tế. Mỗi thao tác đều chính xác nhằm tránh ảnh hưởng đến mô lành xung quanh. Con voi nằm yên, thân hình khổng lồ nghỉ ngơi giữa thiên nhiên hoang dã. Vùng da căng dần ổn định khi quá trình làm sạch được hoàn tất. Thuốc điều trị được đưa vào để hỗ trợ phục hồi và ngăn ngừa biến chứng. Mồ hôi lấm tấm trên trán các kiểm lâm giữa cái nắng Tsavo East khắc nghiệt. Không ai rời mắt khỏi ca điều trị dù chỉ trong chốc lát. Sự sống của con voi đang được bảo vệ bằng từng hành động nhỏ. Dụng cụ y tế được thay liên tục để đảm bảo vô trùng tuyệt đối. Vùng cần can thiệp từng gây lo ngại giờ đây đã được kiểm soát an toàn.
Đội thú y trao đổi nhanh để đảm bảo không bỏ sót bất kỳ yếu tố rủi ro nào. Đây là khoảnh khắc quyết định thành công của toàn bộ ca hỗ trợ. Thảo nguyên xung quanh vẫn yên tĩnh như đang chứng kiến trong lặng lẽ. Hy vọng dần hiện rõ trong ánh mắt những người cứu hộ. Sau khi hoàn tất, vùng đùi chân sau được băng bó kỹ lưỡng bằng lớp băng y tế trắng. Lớp băng dày ôm trọn khu vực vừa được chăm sóc, bảo vệ khỏi bụi bẩn. Các bác sĩ kiểm tra lại nhịp thở và phản xạ thần kinh của con voi. Mọi chỉ số đều cho thấy quá trình gây mê diễn ra ổn định. Đội cứu hộ lùi dần ra xa để chờ thuốc mê giảm tác dụng. Con voi vẫn nằm yên trên nền cỏ, thân hình khổng lồ phủ bóng xuống đất. Không gian Chavo X trở nên yên ắng lạ thường. Không ai nói lớn trong khoảnh khắc chờ đợi hồi hộp này. Từng phút trôi qua đều mang theo sự căng thẳng âm thầm. Gió nhẹ thổi qua làm lay động những bụi cây quanh khu vực điều trị. Mọi ánh mắt đều hướng về thân voi đang nghỉ ngơi. Đây là thời điểm quyết định con voi có thể tiếp tục di chuyển hay không. Lớp băng trắng nổi bật giữa làn da xám sẫm đầy nếp nhăn. Sự sống đang dần trở lại trong cơ thể khổng lồ ấy. Chavo X chứng kiến một khoảnh khắc mong manh nhưng đầy hy vọng. Con voi bắt đầu cử động nhẹ, dấu hiệu đầu tiên cho thấy thuốc mê đang tan dần. Nó chống chân trước xuống đất, cố gắng nâng thân hình nặng nề lên. Đùi chân sau được băng bó bắt đầu chịu trọng lượng một cách thận trọng. Bụi đất bay nhẹ khi con voi đứng dậy thành công. Một tiếng kêu trầm vang lên như sự giải tỏa sau thời gian dài mệt mỏi. Các kiểm lâm đứng từ xa, nín thở quan sát từng chuyển động. Con voi bước chậm vài bước để kiểm tra khả năng giữ thăng bằng. Lớp băng trắng vẫn chắc chắn quanh vùng vừa được chăm sóc. Sau đó, nó cúi xuống ăn những bụi cỏ xanh ngay bên cạnh. Hành động giản dị ấy khiến mọi người thở phào nhẹ nhõm. Sự sống đã quay trở lại theo cách tự nhiên nhất. Không có tiếng vỗ tay, chỉ có sự lặng im đầy tôn trọng. Chavo X lại giữ được thêm một sinh mạng hoang dã. Con voi đứng vững giữa thảo nguyên như chưa từng mệt mỏi. Một chiến thắng thầm lặng của bảo tồn vừa được ghi dấu. Con voi chậm rãi bước sâu vào những tán cây xanh của Chavo X, rời xa thảo nguyên vừa chứng kiến cuộc hỗ trợ. Lớp băng trắng trên đùi chân sau dần khuất trong màu xanh của thiên nhiên hoang dã. Không có lời tạm biệt, chỉ còn những dấu chân lớn in hằn trên nền đất khô cằn. Các kiểm lâm đứng yên, lặng lẽ nhìn theo cho đến khi thân hình khổng lồ hoàn toàn biến mất. Trong khoảnh khắc ấy, mọi nỗ lực và căng thẳng đều trở nên xứng đáng. Chavo X National Park lại giữ được thêm một sinh mạng giữa vòng xoáy khắc nghiệt của tự nhiên. Sự sống được trả về đúng nơi nó thuộc về, không ồn ào nhưng đầy ý nghĩa bảo tồn. Và thảo nguyên tiếp tục thở, như chưa từng có một hành trình hồi sinh vừa diễn ra.